con quái vật ẩn mình trong rừng sâu Borneo, rốt cuộc có nguồn gốc từ đâu, lời ước với tổ tiên bộ lạc, dùng máu đổi mùa màng bội thu, ẩn giấu bí mật gì bên trong, chỉ vì trộm vài con dê tế thần mà cả dân làng lần lượt chết thảm. Kẻ chịu oan vô tội, người anh em bội nghĩa, cậu thiếu niên may mắn trốn thoát, lại mang trên mình lời nguyền gì. Nhiều người tưởng rằng ác thần trong phim chỉ là hư cấu, nhưng ít ai biết, phần lớn tình tiết lại bắt nguồn từ truyền thuyết tế lễ thực sự của người Đết ở Borneo. Chuyện xảy ra tại một ngôi làng heo hút của người bản địa ở Borneo. Từ xưa đến nay, làng này vẫn giữ một tục lệ tế lễ cổ xưa, cứ cách một khoảng thời gian, phải chuẩn bị vật tế để cúng con quái vật trong vùng. Nghe đâu nó sinh ra đã thích uống máu người. Đế còn đặt cho nó cái tên cơn thịnh nộ của rừng già. Cả khu rừng sau núi và bàn thờ trong rừng đều nằm trong vùng nó kiểm soát. Một buổi chiều, trên con đường làng, Song chỉ muốn ra thành phố lập nghiệp, không muốn cả đời chôn chân làm ruộng. Anh định rủ vài người bạn cùng vào thành phố tìm đường sống, nhưng Gan lại thấy mùa vụ ở làng vẫn ổn, sống yên ở quê chẳng phải tốt hơn sao? Cô chẳng hiểu vì sao Song cứ nhất quyết muốn đi. Anh làm gì mà chẳng lo cho em một chút gì cũng được hết. Gan thấy người yêu chẳng đoái hoài cảm giác của mình, khiến cô vô cùng thất vọng. Cảnh quay chuyển sang sân nhà Sangka. Trước đó, Sangka và cha mẹ đã bàn với nhau nuôi đàn dê lớn rồi bán đi, lấy tiền làm chi phí đi xa lập nghiệp. Nhưng đến lúc dê vừa đủ lớn để bán, cha anh lại nuốt lời, đem dê đi tế ác thần. Sangka vừa tủi vừa giận, trong lòng trách cha xem con quái vật còn quan trọng hơn con mình. Mong ngóng suốt mấy năm trời, kế hoạch ra đi của Sangka lại tan thành mây khói. Trong lòng Sangka chất chứa nỗi tức giận, anh ghét tận đáy lòng hủ tục tế lễ trói buộc cuộc đời người ta, từ đó mầm mống trộm dê dần nảy sinh. Ban đầu, Sangka, Numa và Jaeang đã hẹn nhau cùng lên thành phố lập nghiệp. Sangka không ngừng chê bai tục tế lễ hại người, bảo đó chỉ là lời dối gạt do thế hệ trước đặt ra. Vừa nói xong câu đó, xung quanh bỗng nổi lên một luồng gió lạnh. Jaeang lập tức giận người, mơ hồ cảm thấy quái vật đang ẩn mình nhìn họ. Trong chớp mắt, màn đêm sập xuống. Theo lệ cũ của làng, vật tế năm nay do nhà Sangka đảm nhiệm. Sangpa đã buộc 3 con dê tại bàn tế giữa rừng, sau đó dân làng đều rút về. Nhưng sáng hôm sau, khi dân làng trở lại, thì 3 con dê đã biến mất. Ác thần xưa nay vốn chỉ cần lấy máu dê chứ không ăn thịt, điều này khiến hai người rất khó hiểu. Trời dần tối lại, lúc này, bà Johanna từ chiều một mình vào rừng kiếm củi, đang thở hổn hển trên đường về nhà, nhưng bà đã quá mệt. Ngay khi bà vừa định ngồi nghỉ một chút, một cảnh tượng đáng sợ bất ngờ xuất hiện. Sáng hôm sau, tin xấu bất ngờ lan ra khắp làng. Dân làng phát hiện trong rừng thi thể của bà Johanna. Gani không ngờ rằng, chỉ trong một ngày, đã mất đi người thân cuối cùng của mình. Không lâu sau, lại có chuyện xảy ra. Dân làng Gus cũng chết thảm bên cạnh chuồng gà trước nhà, trên ngực toàn là dấu vuốt lạ, trên người còn dính chất nhầy đặc. Dân làng ban đầu đoán rằng chuyện này là do hổ rừng xuống núi gây ra. Tiếng người làng xôn xao bàn tán, không rõ lời. Ôi chào. Ngay khi mọi người còn đang đoán mò, Jaeang lại nói ra một khả năng khác. Anh nghi là do Marielben gây ra, chính là con quái vật mà làng vẫn thờ cúng. Sangka thấy Jaeang nhút nhát liền nổi giận, cho rằng chuyện ác thần quái vật chỉ là để giúp Jaeang vượt qua nỗi sợ điều chưa biết. Sangka cùng Nuber đem Jaeang trói lên bàn tế, định dùng chính bản thân để chứng minh trên đời không có quái vật. Không ngờ, hành động liều lĩnh này lại đúng lúc bị Ganis đi qua cùng bạn thân Mao bắt gặp. Trước lời trách mắng của Ganis, Sangka đành miễn cưỡng cởi trói cho Jaeang. Cay vốn vẫn còn ấm ức chuyện bạn trai cũ từng bỏ rơi mình, giờ lại thấy anh làm chuyện nông nổi như vậy, trong lòng càng thêm thất vọng. Màn đêm lặng lẽ kéo xuống. Cậu bé John trong làng mất tích, mẹ cậu cầm đuốc đi tìm khắp nơi, nhưng khi tìm thấy con bên bờ sông, thì cả John và vài đứa trẻ khác đã không còn thở nữa. Sau khi kiểm tra thi thể, trưởng làng phát hiện vết thương trên người John và tình trạng máu chảy giống hệt với bà Johanna và Dus đã chết trước đó, cộng thêm thứ chất lạ tìm thấy trên đàn dê tế trước đó. Trưởng làng trong lòng đã có câu trả lời. Nói thì chậm chứ làm thì nhanh, đông đảo dân làng kéo nhau tụ tập trước cổng làng, xung quanh vây lấy trưởng làng truy hỏi nguyên do người liên tục chết. Dân làng la ó hỏi tội, tiếng nói chen lấn nhau. Đêm nay phải tính cho rõ ràng. Tôi cũng biết vài chuyện, việc này là điều cấm kỵ, lần nào cũng vậy, chẳng riêng gì chuyện này, phải hỏi cho ra lẽ. Ban đầu, trưởng làng chỉ đơn giản nghĩ rằng nhu cầu của Marielben đã tăng lên, không còn hài lòng với vật tế cũ, nên ông cho chuẩn bị thêm vài con bò vàng. Nhưng khi mọi người dắt bò đến bãi tế, con bò cứ xoay vòng quanh chỗ đứng, vẻ mặt hoảng loạn cực độ. Trưởng làng thấy vậy liền nhận ra điều bất thường, hiểu rằng Marielben không chịu nhận con bò này làm vật tế. Dân làng nghe xong sợ mất hồn, ai cũng vội vàng chạy về nhà. Sáng sớm hôm sau, các trưởng lão trong làng tụ họp lại bàn cách đối phó. Một số người già nghĩ rằng Marielben muốn uống máu người, rồi từ nay tế súc vật cũng vô dụng.
Ngay lúc đó, trưởng lão cao niên nhất trong làng, bà Nidalee, lên tiếng nói rằng Mariobun xưa nay không tự ý hại người, chỉ khi việc tế lễ có sơ suất lớn, phá vỡ lời ước cũ thì mới sinh biến. Bà nói thêm vài lời bằng thổ ngữ. Trước câu hỏi của mọi người, bà Nidalee vốn không muốn nói ra, cuối cùng cũng kể lại một sự thật kinh hoàng. Nhiều năm trước, tổ tiên từng lập lời ước với Mariobun, chỉ cần đúng kỳ tế dê là có thể giữ làng yên ổn. Nếu con dê dùng để tế bị trộm mất, lời ước coi như bị phá vỡ, ác thần sẽ tàn sát cả làng. Bà tiếp tục kể bằng giọng run rẩy. Bà Nidalee thuật lại lời nguyền cổ xưa của Mariobun bằng thổ ngữ. Bà Nidalee còn kể lại một chuyện xảy ra với chính nhà mình. Nhiều năm trước, con trai bà vì tự ý thả con dê tế, lễ ác thần nổi giận khiến rất nhiều dân làng thiệt mạng. Năm đó, 10 trưởng lão trong làng đã lặng lẽ trói con trai bà lên bàn tế. Giờ ác thần lại ra tay tàn sát, sự thật đã quá rõ ràng, chắc chắn có người đã phá hỏng cuộc tế lễ. Sau khi bí mật được phơi bày, cả làng đồng lòng phải tìm ra kẻ trộm dê, đem hắn ra tế lễ để xoa dịu ác thần, không thì cả làng sẽ bị giết sạch. Để đảm bảo an toàn, bà Nidalee còn báo cho cả làng phải về nhà đúng giờ trước khi trời tối, rồi treo bùa trừ tà trước cửa. Mẹ Sang-cơ sinh lòng nghi hoặc, hỏi cha Sang-cơ xem lời các trưởng lão nói có thật không. Cuộc nói chuyện này vừa khéo bị Sang-cơ nghe được. Sang-cơ liền lên tiếng bác bỏ, khẳng định họa này là do dã thú gây ra, cho rằng trưởng làng nên tìm cách đuổi dã thú đi, ngăn nó quấy phá thêm, chứ không phải tổ chức tế lễ vô ích. Vừa nói xong câu đó, cha Sang-cơ giơ tay tát anh một cái, lớn tiếng cảnh cáo không được ăn nói hỗn láo. Sang-cơ không những không tự kiểm điểm mà còn nổi giận gỡ hết toàn bộ bùa trừ tà treo ở cửa nhà xuống, rồi quyết ra ngoài để tự chứng minh. Hành động bốc đồng này suýt nữa khiến anh mất mạng. Sang-cơ tức tối bước ra ngoài, ném mạnh bùa trừ tà trên người xuống đất, rồi cất tiếng gọi thẳng tên Mariobun. Hành động ngu xuẩn này nhanh chóng có phản hồi, trong rừng vang lên tiếng gầm trầm đục. Sang-cơ lúc trước còn hung hăng, giờ bỗng tắt hẳn nhuệ khí. Người ta vẫn nói nhiều cũng khó khiến người ta biết sợ, chỉ có tự mình trải qua mới là bài học sâu sắc nhất. Sau biến cố này, liệu Sang-cơ có tỉnh ngộ mà thay đổi được không? Sang-cơ chưa kịp hồi tâm, cả nhà bỗng phát hiện Mariobun đã lao lên tận nóc nhà. Cha Sang-cơ định ra ngoài lấy lại bùa trừ tà mà con vừa vứt, nếu không đêm nay sẽ là ngày tận số. Nhưng vừa quay người, một bàn tay to lớn bất ngờ phá cửa thò vào. Sang-cơ chớp lấy cơ hội vội chạy ra nhặt lại bùa trừ tà, cả nhà mới thoát được kiếp nạn. Dù trưởng làng liên tục nhắc nhở dân làng đề phòng, trong làng vẫn không ngừng có người gặp nạn, dáng vẻ người chết chẳng khác gì các nạn nhân trước. Lúc này, mấy người nhà Sang-cơ đang trốn trong bóng tối, tính toán làm sao bắn nhanh 3 con dê tế lễ kia. Sang-cơ lợi dụng bản tính chất phác của Giang để anh đứng ra làm việc này, nhưng kế hoạch chẳng theo kịp biến cố. Ai ngờ Giang vừa dắt dê ra cửa đã lại bị Cani bắt gặp. Sau một hồi gạn hỏi, sự thật cuối cùng cũng phơi bày. Sang-cơ không chịu nhận trách nhiệm trộm dê mà đổ hết tội lên Giang chất phác hiền lành. Anh lập tức biện bạch rằng dê là do Giang trộm, còn mình và Yuber không hề liên quan. Cảnh dân làng cử hành nghi lễ cầu khấn trong rừng vắng. Aku dan Bayu sudah berusaha untuk memberitahu Jayan untuk mengembalikan kambing tersebut. Tapi Jayan terlalu takut untuk mengakui perbuatannya. Jadi Rero, kamu udah tahu kalau Jayan yang membuat kemarahan Mariaban. Dan kamu, Sangga, kamu hanya bisa diam atas semua kekacauan yang terjadi. Ini sudah. Kita laporkan saja Jayan ke Kaiku. Jangan dulu. Jangan dulu. Niniku mati karena dia. Canis vừa mất bà, vừa giận vừa hận, liền mang chứng cứ đi tìm trưởng làng tố cáo. Chẳng mấy chốc, trưởng làng dẫn theo một nhóm người đến nhà Giang. Cha mẹ Giang không ngờ rằng con trai mình gây ra họa diệt môn. Theo lệch cũ, phải tế Giang để xoa dịu cơn giận của ác thần. Giang biết được chính người anh em mình tố cáo mình, liền quay sang đánh cho Sang-cơ một trận. 3 người lao vào hỗn loạn để giữ Giang yên ổn. Sang-cơ lại nghĩ ra một mưu kế tệ hại. Anh bảo Giang cứ nghe theo mình, trước để dân làng giả vờ trói anh lên bàn tế, rồi đợi đến khi không còn ai sẽ tự khắc cởi trói cho anh. Lúc đó 3 người sẽ cùng trốn đi trong đêm. Nhưng Giang vốn tính chất phác, chẳng thể ngờ rằng người anh em lớn lên cùng nhau từ nhỏ lại lừa gạt chính mình. Cứ thế, dưới lời dụ dỗ của hai người, Giang chất phác đã bị trói lên bàn tế lễ. Mẹ anh quỳ sụp khóc lóc cầu xin dân làng nương tay, nhưng gia đình các nạn nhân sao chịu để chuyện này yên được. Trời dần tối lại, Sang-cơ và Duber cố ý nhét một đầu dây vào tay Giang, giao cơ hội sống cho chính anh tự quyết. Qua đó có thể thấy hai người vốn không có ý hại chết anh. Đêm càng lúc càng sâu, Giang không hiểu được ý của hai người, cứ ngốc nghếch chờ ở đó mong bạn bè đến cứu. Mãi đến khi nghe tiếng quái vật gầm rú, anh mới sực nhận ra nguy hiểm cận kề. May là sau một hồi vùng vẫy, anh đã thoát được trói buộc. Chỉ tiếc rằng vừa chạy vào đầu làng đã bị một con quái vật hình dạng ghê rợn chặn mất đường đi.
cứ ngỡ tế lễ xong sẽ chấm dứt chuỗi chết chóc, không ngờ những cái chết bí ẩn vẫn tiếp diễn. Cơn thịnh nộ của ác thần chẳng hề nguôi, dân làng lúc này mới nhận ra kẻ trộm dê không chỉ có Giang một mình. Tiếng dân làng la hét hỗn loạn, ôi trời ơi, thấy mình sắp trở thành vật tế tiếp theo, Sang và Hubert vội vàng bỏ nhà chạy trốn. Ngay lúc đó hai người nảy sinh bất đồng. Hubert không muốn tiếp tục lẩn trốn, cũng không chịu nghe theo Sang sắp đặt nữa, quyết định quay về làng tự thú. Nhưng anh không ngờ, Sang độc ác đã nhân lúc anh không phòng bị, nhặt gậy đánh anh ngất xỉu, rồi cõng anh quay về làng, đổ toàn bộ tội lỗi lên đầu Hubert. Sang tưởng chưa đổ tội lại một lần nữa thành công, nhưng trong lòng dân làng ai cũng hiểu, ba người vốn lớn lên cùng nhau từ nhỏ, chuyện này chắc chắn là do cả ba cùng bàn bạc. Cuối cùng, Hubert bị trói lên bàn tế trước tiên, Sang thì bị tạm giam giữ. Nếu tên Hubert xong tai họa lắng xuống sẽ thả Sang ra, nhưng nếu tình hình vẫn xấu thêm thì anh cũng khó tránh bị trừng phạt. Dân làng vừa rời đi không lâu, một con quái vật toàn thân đầy lông, giống hệt một con khỉ đột đã xuất hiện. Kết quả cũng chẳng khó đoán, Hubert cũng theo gót Giang, bị cắn chết một cách tàn khốc. Cái chết của Hubert trở thành bằng chứng đắt giá nhất, khiến tội của Sang không thể chối bỏ được nữa. Căn nhìn người đàn ông trước mặt mình, ích kỷ, gian xảo, ngoan cố không tỉnh ngộ. Tia hy vọng cuối cùng trong lòng cô hoàn toàn dập tắt, chỉ còn lại nỗi thất vọng lạnh lẽo vô bờ. Màn đêm dần buông xuống, bóng tối phủ một lớp u ám nặng nề trùm lên cả ngôi làng. Sang cuối cùng cũng không thoát được số phận phán xét. Cha mẹ anh đứng bên đau lòng như cắt, dù đau đớn tận cùng cũng không thể cứu được con. Đợi đến khi đêm khuya vắng lặng, mọi vật chìm trong tĩnh mịch, luồng khí lạnh quen thuộc trong rừng lại lan ra, con quái vật đáng sợ lặng lẽ xuất hiện, không chút do dự, nó dễ dàng cướp đi mạng sống của Sang. Cậu thiếu niên này luôn nuôi hy vọng viển vông ngông cuồng mà chẳng chịu sửa đổi, cuối cùng cũng vì tất cả những lầm lạc và việc ác mình gây ra mà phải trả giá thảm khốc. Thực ra, việc Sang rơi vào kết cục này cũng có phần liên quan đến cha anh. Họ luôn nghĩ con mình chỉ là trẻ nông nổi mà thôi, chưa hiểu sự đời, lần nào cũng bao che cho anh, dung túng để anh cứ ôm ảo tưởng muốn làm gì cũng được, không chịu uốn nắn tính khí của anh từ sớm, không dạy anh biết kính sợ, biết an phận giữ mình. Nếu năm đó họ nghiêm khắc quản giáo, kiên trì khuyên bảo, không để anh nuôi tính ngông cuồng ích kỷ, không để anh từng bước trượt vào con đường sai, thì hẳn đã không rơi vào cảnh sinh ly tử biệt như hôm nay. Nhưng số phận trêu ngươi vẫn chưa dừng lại ở đó, nỗi khổ giáng xuống gia đình này cũng còn lâu mới đến hồi kết. Chẳng ai ngờ rằng đứa con trai nhỏ trong nhà, trong lòng còn giữ một bí mật chẳng ai biết. Vào cái đêm Sang và mấy người trộm đàn dê, Lia đã tận mắt thấy anh trai và đồng bọn gây ra việc đó từ đầu đến cuối. Em đều biết hết mọi chuyện, điều này cũng có nghĩa sự trả thù của Maribel chưa bao giờ thật sự kết thúc. Sau khi cha mẹ Sang biết được sự thật tàn nhẫn này, không dám ngồi yên chờ chết nữa, liền quyết định dẫn Lia trốn khỏi làng ngay trong đêm. Như lời nguyền vết máu đã dính lên người họ từ lâu, đã bám chặt lấy cả gia đình này, vận rủi đã ăn sâu bén rễ, sao có thể để họ dễ dàng thoát thân. Trong mắt người ngoài, khi Liz, người cuối cùng biết rõ sự thật, cũng bỏ mạng. Chuỗi giết chóc bắt nguồn từ lòng tham và sự ngông cuồng của con người, cuối cùng cũng khép lại, ngôi làng cũng trở lại sự bình yên đến lạnh người. Câu chuyện đến đây là kết, xin để lại đôi điều suy ngẫm. Lời nguyền của Maribel chưa từng thực sự tan biến, sau này chỉ cần tế lễ sai sót dù chỉ một chút, bi kịch đẫm máu vẫn có thể tái diễn bất cứ lúc nào. Cả bộ phim Vết máu Borneo chỉ từ một vụ trộm dê mà kéo theo chuỗi án mạng, đã phơi bày hủ tục thờ ác thần ngu muội của ngôi làng lạc hậu. Dân làng bị tục tế lễ truyền đời trói buộc cả nhân tính, gặp họa không nghĩ đến việc bỏ tục lệ lạc hậu mà cứ liên tục lấy mạng người để lấy lòng ác thần. Người trẻ không cam lòng để hủ tục trói buộc cuộc đời, chỉ vì một chút tham lam mà phá vỡ lời ước cổ xưa, cuối cùng khiến cả làng suýt rơi vào cảnh diệt vong. Phim đã khắc họa rõ nét số phận con người bình thường bị cuốn theo hủ tục lạc hậu, một thực tế nghiệt ngã đến mức không thể tự chủ được số phận mình.